Bạn, như video trước mình đã hướng dẫn sơ bộ phương pháp đấu lối động cơ bước. Hôm nay mình làm video này đấu lối chi tiết cho các bạn. Cụ thể ở đây là mình sẽ vẫn dùng bộ driver 5 pha của Australic. Mình sẽ đấu cho 30 và mình sử dụng motor bước loại 5 pha của Sayo Daiki. Loại này dòng của nó là 1,5A. Như video trước mình nói là với bộ điều khiển này thì chúng ta chỉ nên dùng cái loại motor 1,5A để điều khiển. Nếu mà bạn dùng loại 2,8A 3 gì đấy thì cái bộ driver này nó sẽ bị chết, nó bị hỏng. Đây mình vẫn nhắc lại là gì? Nguyên tắc đấu lối là dương chung. Mình đã đấu lối sẵn đây rồi. Pull cộng, Dear cộng và HO cộng mình đấu lối tiếp. Mình đã đấu lối sẵn đây. 3 bộ driver này mình đã đấu sẵn, thì nữa mình sẽ cấp nguồn 5V vào đây cho. Ở đây là mạch USB Mark 3 mình 2.0 mình đã giới thiệu ở video trước. Bây giờ mình sẽ đấu lối. Mình đã đấu lối sẵn 5V, dây 5V đây trên bo giao tiếp Mark 3 này, để mình sẽ đấu vào chân 5V của driver. Mình sẽ đấu 5V vào đây. Sẽ cắm lại vào driver. Còn như loại motor này ấy, có mã đây, mình cũng không tra lại datasheet nữa mà mình sẽ đấu trực tiếp dòng Sayo Daiki. Các bạn nhìn trên video mình để motor theo vị trí này thì mình sẽ thống nhất là bắt đầu từ bên tay phải này, là bắt đầu từ là thứ tự là 1 2 3 4 5 thì nó sẽ tương ứng gì. Đây mình sẽ tháo bộ rắc này ra và mình sẽ đấu. 1 sẽ tương với vị trí 1 của đế này. Rồi. 2 sẽ ứng vị trí 2. Tức là 1 sẽ tương ứng với ở trên này là blue và 2 nó sẽ là red. Ba thì nó sẽ là black. 3 sẽ là black. Mình sẽ đấu black. 4 trở lại vị trí cũ, tức là nó sẽ là gì? Vị trí 3. Ở đây nó là gì? Orange. Năm nó là green. 6
Đấy, đó là thứ tự đúng của motor này với driver Australic của Hàn Quốc. Cái này, cái mạch này bạn này mình cũng đã đấu sẵn rồi. Đấy, mình đấu tiếp nốt cái này. Thứ tự nó cũng thế thôi. Đây, một này, và sẽ đấu vào chân 1. Hai, bạn đấu chân 2, red. Năm ba sân black ở vị trí chân số 5. Bốn, orange. Orange. Năm là green. Đó, mình đã đấu xong. Ở đây mình dùng nguồn 24V. Mình sẽ cấp cho driver và bo điều khiển. Ở đây mình sẽ cấp nguồn cho driver. Sẽ nối tiếp vào đây. Các bạn để ý là khi các bạn đấu điện một chiều này ấy, nó phải đúng chân dương và chân âm. Nếu đấu sai nó sẽ bị hỏng driver ấy. Sẽ lổ lại hỏng driver.
Ở đây dương là chân trong, âm chân ngoài. Dương đây, nguồn dương chân trong. Âm chân ngoài. Đó, vậy là mình đã đấu xong cái phần động lực. Cắm vào thôi. Đối quá. Rồi bây giờ mình sẽ đấu phần tín hiệu. Đây các bạn chỉ nhìn trên đây. Nếu các bạn dùng 40 thì bạn đấu qua đôi menu này. Còn nếu mà 50 thì bạn phải dùng các chân rắc trong cái trong này. Mình sẽ đấu 30. Đia full đia full chục y đia full chục y.
mình sẽ đấu trục Z. Đi trục Z, full trục Z. Giờ mình sẽ đấu vào driver, phần điều khiển. Các bạn nhìn nhá, pull, deer thì bạn phải đấu đúng. Đây là deer và pull thì mình phải đấu ngược lại. Đây là pull. Deer. Xong một trục Y. Xong trục Y. Trục Z. Rồi, và mình đấu xong phần driver. Bây giờ mình cấp nguồn cho bo điều khiển, bo giao tiếp. Các để ý đây, cấp nguồn vào bo giao tiếp cũng 24V, để ý chân. Rồi, vậy là mình đã đấu xong cái phần điều khiển. Còn phần điều khiển spin này thì video sau mình sẽ hướng dẫn các bạn đấu nối và setup cho spin. Tiếp tới là mình sẽ kết nối driver với cả bộ giao tiếp Mát 3 này với máy tính. Chúng ta bắt đầu đi cài đặt. Bây giờ chúng ta sẽ cài đặt cái phần mềm Mát 3.
Ở đây mình đã test thử với bản 066 này thì nó chạy khá ổn định. Cái phần mềm và cái driver này thì mình sẽ để dưới video mô tả. Các bạn vào phần cài đặt, các bạn cài đặt như các phần mềm bình thông thường khác thôi. Mình để mặc định là ổ C Mat 3. Các bạn like, delete. Tiếp theo các bạn sẽ collect cái phần mềm. Bạn vào thư mục collect, bạn copy toàn bộ hai file này và bạn copy vào thư mục Mat 3 ổ C. Các bạn cài đè lên, copy đè lên. Tiếp tới phần driver. Trong này nó có một file là file đã config mặc định, mình đã config sẵn rồi thì chúng ta copy vào thôi. Và một cái file thư viện này driver cho một cái Mat 3 USB, các bạn copy cả hai phần này vào. Rồi, vậy là phần cài đặt đã hoàn tất. Bây giờ chúng ta sẽ chạy thử. Đấy, nó sẽ hiện thị lên là cái driver sẽ nhận cho cái Mat 3 USB này, thì các bạn sẽ chọn nó vào OK. Đó. Ở trong trạng thái này nó sẽ báo là Mat 3 USB kết nối, tức là các bạn đã kết nối thành công. Trong phần setup port và pin này thì mình đã setup sẵn rồi. Các bạn copy cái phần setup kia vào, nó sẽ y này, mặc định này, và các bạn về dùng luôn, cũng không cần phải thiết lập nữa, vì bản thân cái thằng Mat 3 USB này nó rất dễ thiết lập. Trong phần motor turning này thì mình để ổn định để mình test. Mình cũng chưa chỉnh thông số gì hết. Để biết được cái phần để thiết lập thông số này thì các bạn đọc trong hướng dẫn, nó sẽ có, mà các bạn thiết lập cho làm sao cho đúng với phần cơ khí và phần động cơ của mình. Nào chúng ta bắt đầu test thử từng trục. Mình bắt đầu test cho từng trục. Đầu tiên là mình sẽ test cho trục X. Motor đã quay. Motor đã quay. Trục Y. Và trục Z. Trục Z thì mình lại phải thiết lập lại cái phần phím tắt. Sẽ đặt lại cái phần phím tắt. Đó. Vậy là phần đấu nối này mình đã đấu nối, dẫn các bạn đấu nối xong.
Video tiếp theo mình sẽ kết nối với motor Vecta và rồi motor của của cho cái đời driver này là Ausolix nữa. Rồi tiếp theo nữa thì mình sẽ làm cho cả AC Servo. Nếu các bạn nào mà muốn thì các bạn gửi để lại cái comment ở dưới video, mình sẽ làm tiếp. Xin chào các bạn.